ứng súng xuống. Lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ, súng chào bắt. Quốc ca Hoa Kỳ bắt đầu. Oh say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming. Still there, oh say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free? And the home ném súng xuống. Sau đây là phút mặc niệm, phút mặc niệm để tưởng nhớ đến quốc tổ Hùng Vương và các bậc tiền nhân đã dày công xây dựng và bảo vệ tổ quốc Việt Nam. Một dải giang sơn gấm vóc chạy dài từ ải Nam Quan đến mũi Cà Mau. Các quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa và các chiến sĩ đồng minh đã hy sinh trong cuộc chiến để bảo vệ chính nghĩa tự do của miền Nam Việt Nam. Các đồng bào đã bỏ mình trong rừng sâu hay biển cả để đi tìm tự do từ sau ngày giặc cộng cướp chiếm miền Nam. Các chiến sĩ đấu tranh cho tự do, dân chủ và nhân quyền cho Việt Nam đã bị chết tức tuổi dưới bàn tay sắc máu của bọn Việt Cộng. Các quân nhân Hoa Kỳ, trong đó có các quân nhân người Mỹ gốc Việt, đã hy sinh trên các chiến trường để duy trì nền hòa bình và an ninh cho toàn thế giới. Trong phút giây linh thiêng này, chúng ta cùng nhau tưởng nhớ đến các đồng bào đã bị Việt Cộng thảm sát vào dịp Tết Mậu Thân năm 1968 tại miền Nam Việt Nam. Toán Hầu Kỳ, súng mặc niệm, người ta có permit phút mặc niệm. Cái đó không phải, cái permit đó là hợp lý chứ không phải là chạy. Tôi có hai bàn tay. Nhạc truy điệu bắt đầu. Tiền quân trái phải hai lần đưa đưa. Trái phải quay.
mờ trong bóng chiều, một đoàn cuộn thăm thoáng núi cây rừng, lắng tiếng nghe hình dáng của người anh hùng. Lạnh lùng theo trống dồn trên khu đồi hoang, im trong chiều buông. Ra biên khu trong một chiều sương âm ô, âm thầm chèn khói mù. Bao oan khiên đang về đây hú với gió, là hồn người tam nhớ thù. Khi ra đi đã quyết chi nuôi căm hờn, muôn lời thiên còn vang. Hồn cuột cường về mang giây phút chiến thắng, sâu hẳn đời lớp tan. Gương anh linh đã bao lần vây mau, còn xác xây thành thời gian luôn vô tình. Dừng chạm phai sắc thập thoa tàng canh, hơi người chiến sĩ vô danh. Đem súng xuống, lễ tiễn quốc kỳ liên quân, chào tay, chào. Toán quốc kỳ và hai lá đại kỳ rời vị trí hành lễ. Liên quân xuất. Nghi thức khai mạc đến đây chấm dứt. Trân trọng kính mời toàn thể quý vị an tọa và kính chúc toàn thể quý vị cùng toàn thể đồng bào Việt Nam trên toàn thế giới một năm mới sức khỏe dồi dào, an khang thịnh vượng và vạn sự như ý. Ladies and gentlemen, the opening ceremony is over. Please sit down and have a beautiful Sunday. Goodbye and see you next year. Xin cảm ơn quý vị.